Giữa lòng đồng bằng mênh mông của đất Sina, từng tồn tại một thành phố huy hoàng đến mức những vì sao trên trời cũng phải ghen tị. Babylon, viên ngọc sáng nhất trong vương miện của nhân loại. Những bức tường thành cao sừng sững thách thức gió cát, những vườn treo lơ lửng trong không trung như một giấc mơ không thực. Ở nơi ấy, con người tin rằng họ đã chạm đến quyền năng của thần thánh và quên mất rằng kiêu ngạo luôn có cái giá phải trả. Trong ánh đèn tiệc tùng và tiếng hò reo cuồng loạn, không ai hay biết một định mệnh đã âm thầm giáng xuống. Một bàn tay vô hình, những dòng chữ cháy sáng trên tường đá. Và chỉ trong một khoảnh khắc, giấc mơ vĩ đại mang tên Babylon bắt đầu rạn nứt. Hãy cùng tôi đi ngược về đêm cuối cùng của đế chế kiêu hãnh ấy, để nghe những bức tường gào thét, những linh hồn than khóc, và để hiểu tại sao Babylon, kẻ từng thách thức cả trời xanh, lại gục ngã trong bóng tối. Có những thành phố sinh ra từ ước mơ. Có những thành phố được xây dựng từ tham vọng. Và rồi, có những thành phố như Babylon, lớn lên từ chính lòng kiêu ngạo của con người. Trên vùng đất bằng phẳng cháy nắng của đồng bằng Sina, dưới ánh mặt trời thiêu đốt, Babylon vươn mình như một con rồng đang trỗi dậy. Những bức tường thành, dày hơn 20 thước, cao đến mức che khuất cả chân trời. Người ta nói, mỗi viên gạch trong tường Babylon đều mang dấu ấn của những lời ca tụng vua Nebuchadnezzar, kẻ tự xưng là người nắm giữ vận mệnh thế gian. Và ở giữa lòng thành phố ấy, mọc lên những kỳ quan thách thức thiên nhiên. Những vườn treo lơ lửng giữa tầng không, nơi cây cối xanh rì đung đưa giữa khí hậu khô cằn. Những tháp đền sừng sững như những ngón tay khổng lồ vươn tới tận bầu trời, nơi người Babylon tin rằng họ có thể chạm vào cõi thần linh. Trên các quảng trường rộng lớn, giữa những bức tượng bằng vàng sáng rực, các tư tế và thầy bói hát vang những bài ca tôn vinh sức mạnh của loài người. Không còn chỗ cho sự khiêm nhường, không còn ai nhớ đến những lời cảnh báo cổ xưa. Trong tâm trí của người Babylon, họ đã trở thành bất tử, bất bại. Họ dựng thành không phải để bảo vệ mình, mà để chứng minh rằng không có sức mạnh nào, kể cả sức mạnh của các vị thần, có thể quật ngã được họ. Nhưng chính trong từng viên gạch đỏ au, trong từng tầng đá tháp chồng lên nhau, là những vết nứt vô hình. Vết nứt của ngạo mạn, vết nứt của ngộ nhận. Babylon, trong ánh hào quang của mình, đã tự mình gieo mầm cho sự hủy diệt. Họ quên rằng đất có thể rung chuyển, họ quên rằng sông có thể đổi dòng. Và hơn hết, họ quên rằng Thiên Chúa, đấng sáng tạo, vẫn đang lặng lẽ quan sát từ nơi rất xa và rất gần. Ở Babylon, tiếng nhạc rộn ràng, tiếng cười vang vọng. Nhưng phía chân trời, một cơn bão đang âm thầm hình thành. Và khi cơn bão ấy ập đến, nó sẽ cuốn phăng mọi thứ. Từ những bức tường vững chắc nhất cho đến giấc mơ điên cuồng nhất. Babylon, ngọn đuốc kiêu ngạo của nhân loại, đã rực sáng. Và cũng chính nó sẽ tự thiêu mình trong lửa. Đêm tiệc định mệnh. Đêm đó, thành Babylon rực rỡ như một ngọn hải đăng giữa biển tối. Những đuốc lửa khổng lồ cháy sáng trên các tháp canh. Cung điện Belshazzar, trái tim của đế chế, ngập tràn ánh sáng, rượu vang và tiếng cười. Bên trong đại điện dát vàng, nhà vua trẻ Belshazzar ngồi trên ngai, đầu đội vương miện nạm ngọc, tay nâng chén rượu. Tiệc tùng, xa hoa, bất chấp mọi giới hạn. Những thảm lụa từ phương Đông, những gia vị thơm nồng từ Ấn Độ, những ca nữ tuyệt sắc từ khắp các vùng đất bị khuất phục, tất cả đều có mặt đêm đó, như để tô điểm thêm cho niềm kiêu hãnh vô độ của đế vương Babylon. Nhưng giữa tiếng nhạc trỗi vang, giữa những tràng cười vang dội, một quyết định định mệnh được đưa ra. Belshazzar, trong cơn men say, truyền lệnh mang ra những chiếc chén vàng và bạc, những bảo vật thiêng liêng từng được lấy từ đền thờ Jerusalem. Những thánh vật dâng kính Thiên Chúa, giờ đây trở thành trò đùa trong một bữa tiệc trần tục. Tay nâng chén thánh, miệng gào thét ca ngợi các thần vàng, thần bạc, thần đá. Belshazzar không biết rằng hắn đã tự viết nên bản án của chính mình. Và rồi, trong khoảnh khắc đó, tất cả thay đổi. Giữa ánh lửa chập chờn, một bàn tay lạ kỳ xuất hiện, không cơ thể, không tiếng bước chân. Bàn tay ấy, rực sáng như ngọn lửa, vẽ nên những ký tự kỳ lạ trên bức tường cung điện. MNE, MNE, Teco, Ufasin. Đại điện im bặt, tiếng đàn tắt ngấm. Mọi ánh mắt dán chặt vào dòng chữ cháy sáng. Những ký tự không ai hiểu, nhưng mọi linh hồn đều cảm thấy một nỗi sợ vô hình bóp nghẹt. Belshazzar tái mét như xác chết. Chén rượu rơi khỏi tay, vỡ tan thành hàng ngàn mảnh nhỏ dưới chân ngai vàng. Hốt hoảng, nhà vua ra lệnh triệu tập tất cả pháp sư, chiêm tinh gia, thầy bói giỏi nhất vương quốc. Nhưng không một ai có thể giải thích được những lời đó. Trong nỗi tuyệt vọng, một cái tên mờ nhạt được nhắc tới, Daniel, người Do Thái, kẻ từng giải mộng cho vua cha Nebuchadnezzar.
Daniel, với ánh mắt lạnh lùng và lời nói vững chãi, bước vào điện, không vái chào, không sợ hãi. Và giữa căn phòng đặc quánh nỗi kinh hoàng, ông cất lời. Hỡi Belshazzar, Thiên Chúa đã đếm ngày cai trị của ngươi đã được cân đo và thấy thiếu sót. Vương quốc của ngươi sẽ bị phân chia, trao cho dân Medes và dân Ba Tư. Đêm tiệc vẫn chưa tàn, nhưng số phận Babylon đã được định đoạt. Đêm ấy, ánh đèn không bao giờ được thắp lại lần nữa. Lời tiên tri được hé mở. Đứng trước ngai vàng lung lay của Belshazzar, Daniel, vị ngôn sứ từ đất Do Thái, không cúi đầu. Ông không bị ánh sáng vàng son làm mờ mắt. Ông chỉ thấy một đế chế mục ruỗng, như một tòa thành rỗng ruột sắp đổ sập. Trong ánh mắt của Daniel, lời tiên tri không phải là điều xa xôi. Nó hiện hữu ở đây, trong không khí đặc quánh mùi tử khí, trong những viên đá run rẩy dưới lòng đất, trong tiếng gió gào lên như những linh hồn oan khuất. Mne, Teco, Upharsin. Daniel đọc to những ký tự ấy, từng từ một, như những nhát búa giáng thẳng vào bức tường kiêu hãnh của Babylon. Mne, Thiên Chúa đã đếm những ngày trị vì của vương quốc ngươi và kết thúc chúng. Mne, lặp lại lần nữa, như tiếng chuông tử vong ngân vang trong đêm tối. Teco, ngươi đã được cân trên bàn cân và thấy thiếu sót. Không công lý, không lòng thương xót, không đức tin. Belshazzar không chỉ là một vị vua tồi tệ, hắn còn là kẻ phản bội thánh ý. Upharsin, vương quốc của ngươi sẽ bị chia ra và trao cho dân Medes và dân Ba Tư. Những kẻ đứng ngoài bức tường thành, đêm nay sẽ tràn vào như lũ, cuốn trôi tất cả. Không còn lời mặc cả, không còn hy vọng cứu chuộc. Định mệnh đã được khắc sâu bằng bàn tay của Thiên Chúa, không thể xóa bỏ, không thể cưỡng lại. Và Belshazzar, kẻ từng tự xưng là vua của thế giới, giờ đây chỉ còn biết ngồi bất động, ánh mắt mờ đục như một đứa trẻ lạc lối. Ngoài kia, những tiếng trống chiến tranh đã bắt đầu vang lên từ phía xa xa của đồng bằng. Dòng sông Euphrates, con sông nuôi dưỡng Babylon, đã bị quân Medes chuyển dòng. Con đường khô cạn dẫn thẳng vào tim thành phố, như một vết thương chí mạng. Các tướng lĩnh say sưa trong rượu. Các cánh cổng thành khổng lồ, niềm kiêu hãnh cuối cùng của Babylon, bị bỏ ngỏ. Và những bóng đen của quân thù đang âm thầm lướt vào, như những cơn gió tử thần không hình, không tiếng. Đêm đó, lời tiên tri không chỉ là những chữ cái lạnh lùng. Nó là nhịp đập của lịch sử. Là hơi thở cuối cùng của một đế chế tự mình đào huyệt chôn mình. Babylon gục ngã. Khi kim đồng hồ vô hình của số phận điểm giờ cuối cùng, những bức tường kiêu hãnh của Babylon đã không còn cất lên một tiếng thét chiến thắng nào nữa. Từ lòng đất khô cạn của dòng Euphrates, đội quân Medes và Ba Tư lặng lẽ tiến vào. Không cần một cuộc tấn công đẫm máu, không cần đập vỡ một viên đá nào. Babylon, tượng đài của quyền lực và ngạo mạn, tự để ngỏ cánh cửa tử vong của chính mình. Bên trong cung điện, đại tiệc vẫn đang tiếp tục, trong vô thức. Những ngọn đuốc vẫn cháy. Những tiếng cười vẫn vang vọng. Nhưng đó chỉ là tiếng cười của những bóng ma chưa biết mình đã chết. Giữa đêm tối, Belshazzar bị đánh thức bởi tiếng gươm giáo loang loáng ánh thép. Những binh lính say xỉn vùng vẫy yếu ớt trước những chiến binh sắc lạnh và vô hình như thần chết. Không có cuộc kháng cự nào xứng tầm. Không có chiến thắng nào để ghi vào sử sách. Và rồi, ngay giữa cung điện rực rỡ ấy, Belshazzar, vị vua cuối cùng của Babylon, bị đâm ngã dưới lưỡi kiếm kẻ thù. Máu của y, đỏ như rượu, loang ra trên nền đá lạnh lẽo, hòa cùng những giọt máu cuối cùng của một đế chế đã tự thiêu rụi mình trong lòng kiêu ngạo. Trong ánh bình minh xám xịt hôm sau, không còn ai hát những bài ca vinh quang cho Babylon nữa. Những bức tường thành, từng thách thức bầu trời, giờ đây câm lặng như những ngôi mộ cổ. Những tháp đền, từng vươn tới tận trời cao, giờ chỉ còn là những bóng tối in hằn dưới ánh nắng buốt lạnh. Babylon đã rơi. Không bởi một đội quân hùng mạnh nhất, không bởi một vũ khí huyền diệu nào, Babylon đã rơi, bởi chính lòng kiêu ngạo của mình. Và từ đó, thành phố từng là niềm tự hào của nhân loại trở thành một cái tên bị nguyền rủa. Một biểu tượng của sự phản bội, của ngạo mạn chống lại Thiên Chúa, và cái giá phải trả cho những kẻ quên mình chỉ là cát bụi dưới chân trời vô tận. Những người du mục qua lại mảnh đất này sau này sẽ nhìn những tàn tích đổ nát, nghe tiếng gió hú qua những bức tường sụp đổ, và thì thầm với nhau. Nơi đây từng là Babylon, nhưng Babylon không còn nữa. Babylon đã từng huy hoàng, và rồi tan biến như một giấc mộng kiêu kỳ dưới chân lịch sử. Trong những tàn tích hoang lạnh còn sót lại, người ta nghe thấy tiếng thì thầm của những bức tường đổ nát, kể về một thành phố từng ngỡ mình bất tử. Nhưng không một vương triều,
Không một vinh quang nào có thể chống lại bản án của sự kiêu ngạo. Babylon, đế chế tự cho mình ngang hàng với các vị thần, đã bị chính bàn tay vô hình của số phận xóa tên khỏi thế giới này. Và bài học ấy vẫn vang vọng đến hôm nay. Mọi quyền lực, mọi công trình, mọi tham vọng, nếu không xây trên nền tảng khiêm nhường và công lý, đều sẽ hóa thành cát bụi dưới cơn gió lạnh lẽo của thời gian.